2 triệu rưỡi rồi. Rồi sao? kê sát. Thấy gỏi tôi thì nhiều dữ à. Đặc biệt thơm ngon 10.000 một cái, bánh bông lan đặc biệt thơm ngon một cái 10.000. Xong rồi xong hết chứ mà cái gì xong hết chứ mà ôi chả chặt cái gì nó trơn Dừa chứ thêm này vô chứ cái dừa nó không có thấm cá họ bung lên. Không có ớt hả? Ớt kìa. Mẹ hao vậy nè, mẹ nói nè yummy lại yummy Vậy hả? Để vậy hả? không có để ném thôi rồi mẹ nói yummy Yummy. Không có bỏ nhiều, bỏ ít thôi. đi chạy ra hái đi. Thôi đi, vậy được rồi, bỏ cái nước có tiêu. Rồi nó nhỏ quá trời. Của mẹ ơi, mẹ mô Phật. Quá đã rồi. Chứ cái thấm đi.
trái á, nhân nhỏ á. Nãy quên còn khúc khóm á. Nãy quên còn khúc khóm. Hót á, thơm giữa. Rồi.